Hôm nay tôi mới biết cái lỗi bức này biến tôi thành helicopter. Chỉ cần tháo trang bị sau nó nhanh tay dùng chiêu X là được. Đó là mấy ông có thể sử dụng bức được rồi. Tôi sẽ phân tổ coi nó như thế nào và tôi biến thành Phật helicopter. Lúc tôi đang thử chiêu coi nó như thế nào thì mấy ông có thấy mấy anh Pháp sư Trung Hoa đi ngang qua không? Và điều bất ngờ hơn là chỉ để đánh em Lít. Thế là